Rất vui được gặp lại các bạn trên kênh Thế giới hôm nay. Đa phần chúng ta đều có tư tưởng rằng những người mới chơi game là những người vô công rỗi nghề, chẳng những không kiếm ra tiền mà còn tốn hao thêm tiền. Thế nhưng các bạn có lẽ không hề biết rằng có những người chỉ cần ngồi một chỗ lướt bàn phím, thỏa thích với niềm đam mê game của mình, đồng thời kiếm được rất nhiều tiền. Nghe có vẻ rất khó tin đúng không nào? Nhưng đó hoàn toàn là sự thật đấy. Trên thế giới có không ít người trở thành triệu phú, thậm chí là tỷ phú đô la nhờ niềm đam mê game đấy. Các fan của game chắc chắn đang thắc mắc họ là ai? Vậy thì để giúp các bạn biết thêm về những anh hùng game có tiếng và có cả miếng, trong video hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu đến các bạn 10 người trở thành triệu phú giàu có vì quá mê chơi game. 10. Richard Tyler Levin, Ninja. Với như bạn thì ông thần này chắc khỏi phải nói rồi. Ninja, tên thật là Richard Tyler Levin. Anh sinh ra tại bang Illinois, Mỹ. Anh đã từng chơi trên nhiều đội tuyển esports chuyên nghiệp như Cloud9, Renegades, Team Liquid và Luminosity Gaming. Ninja đã từng tham gia trải nghiệm nhiều tựa game khác nhau. Thế nhưng Fortnite chính là tựa game đã mang đến danh tiếng cho Ninja. Và đây cũng là tựa game mà anh livestream chính hiện giờ. Hiện Ninja được biết đến với tư cách là một streamer trên nền tảng Twitch. Được biết, tài khoản của Ninja trên YouTube sở hữu lên tới 22 triệu sub. Có thể nói, năm 2018 là một năm thành công với anh chàng streamer trẻ này, bởi Ninja đã phá vỡ kỷ lục về số người xem của Twitch khi livestream chơi game cùng rapper nổi tiếng Drake. Không những thế, anh còn giành được giải streamer xuất sắc nhất năm của The Game Awards, giải thưởng danh giá bậc nhất được ví như Oscar của làng game. Với những thành tích xuất sắc ấy, Ninja đã kiếm về cho mình một khoản thu nhập đủ để khiến tất cả mọi người phải ao ước 10 triệu đô la, hơn 230 tỷ đồng trong năm 2018. Theo ước tính năm 2019, tổng tài sản của Ninja có tới 15 triệu đô la Mỹ, tương đương 345 tỷ đồng. 9. Turner T-Field Taney. Tiếp theo danh sách này là một game thủ cũng đồng thời là một streamer đình đám có tên Turner Taney, còn có biệt danh T-Field. Theo như chia sẻ, thì anh chàng này đến năm 12 tuổi, thậm chí còn chẳng chơi game. Niềm đam mê duy nhất của anh lúc này là lướt ván. Thế nhưng mọi chuyện đã thay đổi từ khi anh chàng bước chân vào làng game. Trước khi leo lên ngai vàng của làng Fortnite, T-Field đã giành được vô số các kỷ lục dẫn đầu thế giới với nhiều thể loại game. Do vậy, bản thân T-Field vẫn rất khiêm tốn, thậm chí còn tự mô tả mình rằng chỉ là mình có kinh nghiệm chứ không hề có chút khéo léo và trí thông minh nào cả. Không chỉ là một game thủ có hạn trong làng game Fortnite, mà trên thực tế, anh chàng này cũng khá nổi tiếng với hơn 11 triệu người theo dõi trên YouTube. Chính vì thế, nó mang đến cho T-Field nguồn thu nhập 12.000 đô la Mỹ, hơn 276 triệu đồng một ngày. Một con số còn hơn lương chúng ta đi làm mấy năm cộng lại đúng không nào? Theo ước tính, tổng tài sản mà Turner Taney hiện đang sở hữu là 10 triệu đô la Mỹ, hơn 230 tỷ đồng. Có bạn nào ao ước được như anh ấy không nhỉ? 8. Lee Sang-hurk, Faker. Khi nhắc đến Faker là ai, người ta thường nghĩ ngay đến một quỷ vương của làng game, một con người có tài năng thiên bẩm đối với bộ môn thể thao điện tử Liên minh huyền thoại. Faker tên đầy đủ là Lee Sang-hurk, sinh ngày 7 tháng 5 năm 1996 tại Seoul, Hàn Quốc, là một trong những tuyển thủ Liên minh huyền thoại xuất sắc nhất mọi thời đại, thi đấu trong màu áo của đội tuyển SKT T1 từ năm 2012. Faker luôn là trung tâm của mọi sân khấu có tên anh, với những màn trình diễn ảo diệu, chơi mọi cú click chuột và những màn nhào lộn của từng ngón tay trên bàn phím. Anh đã được tung hô như Michael Jordan của các trò chơi điện tử và được người hâm mộ đặt tên là Quỷ Vương với khả năng tuyệt vời của mình. Faker là tuyển thủ Liên minh huyền thoại duy nhất kiếm được hơn 1 triệu đô la, hơn 23 tỷ đồng trong sự nghiệp của mình. Điều này là nhờ giành được 3 danh hiệu vô địch thế giới, cùng với một số danh hiệu MSI và LCK khác. 3 lần vô địch CKTG là biểu tượng của thể thao điện tử Hàn Quốc. Nhận được nhiều lời mời gia nhập từ các đội ở Trung Quốc và châu Âu nhưng vẫn gia hạn hợp đồng với SKT. Thu nhập ước tính hàng năm của Faker là 5 tỷ won, khoảng 103 tỷ đồng. Giờ thì các bạn thấy đấy, chơi game cũng có thể trở thành triệu phú. 7. Kyle Guilledot, Bokha. Trong 10 người trở thành triệu phú giàu có vì quá mê chơi game, không thể không nhắc đến cái tên Kyle Guilledot, biệt danh Bokha. Trong khi nhiều thiếu niên vẫn cày đêm cày ngày tại phòng game nhưng chẳng mang lại lợi ích gì mà còn tổn hao sức khỏe, thì cậu thiếu niên người Mỹ sinh năm 2002, Kyle Guilledot, đã trở thành triệu phú chỉ sau một đêm. Chàng trai đến từ tiểu bang Pennsylvania, Mỹ, đã trở thành nhà vô địch đầu tiên thể thức solo tại Fortnite World Cup. Kết thúc giải đấu, Bokha có cho mình 3 triệu đô la Mỹ tiền thưởng và nghiễm nhiên trở thành một trong những game thủ có thu nhập cao nhất lĩnh vực esports ở tuổi 16. Xuất sắc vượt qua 99 người chơi khác, Bokha cho thấy khả năng vượt trội của mình dù phải thi đấu với những người chơi lớn tuổi hơn anh rất nhiều. Số tiền thưởng 3 triệu đô la Mỹ, tương đương gần 70 tỷ đồng Việt Nam, là một con số khổng lồ và đáng mơ ước đối với cả đời game thủ.
Riêng Bertha, anh đã bước vào vị trí thứ 10 trong danh sách thu nhập cao nhất mọi thời đại của eSports sau một giải đấu và ở tuổi 16 khi ấy. 6. Harrison Chan, Psam. Người thứ hai trở thành triệu phú đô la chỉ sau một giải đấu mà chúng tôi muốn giới thiệu trong danh sách hôm nay chính là Harrison Chan, Psam. Anh chính là bại tướng của Bertha tại trận chung kết Fortnite World Cup năm 2019. Dù thua cuộc, nhưng tuyển thủ 24 tuổi này vẫn giành được phần thưởng và là người về thứ hai với giá trị giải thưởng 1,8 triệu đô la Mỹ, tương đương 42 tỷ đồng. Anh là một trong số ít những người đã qua độ tuổi teen giành được thứ hạng cao tại giải đấu. Trước đó, Psam đã tham dự một số giải đấu lớn nhỏ trong khu vực như Trialcast Cup, Series Fortnite Champion Season 10, Solarcast Cup và đã giành được những thành tích khá đáng nể. Thực tế, với tương lai phát triển ngày càng lớn mạnh của eSports như hiện nay, việc cố gắng luyện tập để trở thành game thủ chuyên nghiệp chắc chắn là sự lựa chọn không tồi. Tất nhiên sẽ có nhiều khó khăn, nhưng còn gì tuyệt vời hơn khi vừa được thỏa mãn đam mê, vừa kiếm được bộn tiền phải không nào? 5. Felix Gilbert, PewDiePie. PewDiePie không phải là một cái tên xa lạ hay bí ẩn đối với những người yêu thích YouTube. Anh chàng người Thụy Điển này là một trong những nhân vật có sức ảnh hưởng mạnh mẽ nhất trên thế giới Internet. Mặc dù thành công của anh đi kèm với những tranh cãi rắc rối, nhưng phải công nhận rằng PewDiePie từng là kênh có tốc độ phát triển nhanh nhất. Tính tới thời điểm hiện tại, kênh của anh chàng có hơn 100 triệu lượt subscribe. Đồng thời, PewDiePie cũng là người đầu tiên nhận nút Ruby Play Button của YouTuber. Anh chính là một trong những hình mẫu những người trở thành triệu phú vì quá mê chơi game, bởi anh từng bỏ học ngành kinh tế công nghiệp và quản trị công nghệ tại ngôi trường danh tiếng Chalmers University of Technology để theo đuổi nghề YouTube. Điều này khiến cho bố mẹ anh rất nóng giận, họ thậm chí cắt cả tiền trợ cấp của anh. Khi đó, Felix đã phải chật vật kiếm sống. Tuy vậy, anh đã chứng tỏ cho gia đình và mọi người thấy quyết định của mình không hề sai lầm. Kênh YouTube của PewDiePie thu hút nhờ những video chơi game và bình luận theo phong cách cực kỳ hài hước. Các video của anh chơi đủ thể loại trò chơi, từ kinh dị đến hài hước, từ game PC đến game mobile. Ước tính thu nhập hàng năm của PewDiePie từ kênh YouTube lên đến gần 7 triệu đô la Mỹ, tương đương 161 tỷ đồng. 4. Con Whipping. Nếu là một fan trung thành của game, ắt hẳn các bạn cũng không lạ gì với Crossfire, hay còn được biết đến với tên đột kích tại Việt Nam. Được coi là một trò chơi trực tuyến, trông giống như sự pha trộn giữa Counter-Strike và Final Fantasy. Game có sự kết hợp giữa nhiều thể thức chơi, khiến nó trở nên đa dạng và phát triển mạnh mẽ trong thời gian đầu ra mắt. Trò chơi được phát hành bởi công ty Smilegate tại Hàn Quốc. Chỉ đứng sau World of Warcraft khi có tổng doanh thu trực tuyến, đã tích lũy được 6,8 tỷ đô la trong suốt quá trình góp mặt trên thị trường. Nhưng sự thành công của game chỉ đến ở thị trường châu Á. Đó chính là lý do khá nhiều game thủ ở châu Âu, thậm chí ở châu Mỹ đã khá ngạc nhiên khi không hề biết tựa game này trên thế giới. Người sáng tạo ra Crossfire chính là ông Con Whipping, là một trong những tỷ phú tự thân kiếm tiền hoàn toàn trên thế giới. Nếu bạn không biết thì đây chính là người đàn ông giàu nhất Hàn Quốc hiện nay. Ông ấy đã từng từ chối một công việc ổn định, chắc chắn tại công ty Samsung để theo đuổi giấc mơ làm game của mình. Nó đã được đền đáp một cách xứng đáng so với những gì ông đã bỏ ra trong quá khứ. Hiện tại, Con sở hữu 100% cổ phần công ty Smilegate của mình. 3. Tim Sweeney. Tim Sweeney sinh năm 1970 tại Potomac, Maryland. Cha của anh là người vẽ bản đồ cho chính phủ Hoa Kỳ, còn mẹ anh làm nội trợ. Thoạt nhìn, Tim Sweeney có vẻ rất giống người đàn ông bình thường. Anh ấy thích đi bộ đường dài, mày mò công nghệ, thường xuyên uống coca và ăn gà rán. Thế nhưng không phải ai cũng biết, Tim Sweeney là CEO của Epic Games, công ty đứng sau Fortnite, tựa game nổi tiếng đã thu về hơn 2,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2018. Theo ước tính, hiện tại tài sản của Sweeney rơi vào khoảng 7 tỷ đô la Mỹ, tương đương 161.000 tỷ đồng. Con đường trở thành tỷ phú game của Tim bắt đầu khi ông bước sang tuổi 11. Tim thường xuyên dành thời gian sử dụng chiếc máy tính mà anh trai tặng để lập trình trò chơi điện tử. Trong một cuộc phỏng vấn, ông chủ Epic Games cho biết thời gian lập trình của anh còn nhiều hơn cả thời gian học và ngủ. Sau này, Tim bỏ đại học để làm anh cắt cỏ thuê ăn bám bố mẹ. Tim thành lập nên Epic Games từ tầng hầm trong căn nhà của bố mẹ vào năm 1991. Thế là từ một thanh niên mê game trở thành ông chủ tỷ phú của công ty phát hành tựa game Fortnite đình đám thế giới thời bấy giờ. 2. Kuro Takasumi, Kuroki. Được mệnh danh là thần đồng của Dota 2, sau nhiều năm chinh chiến và trải qua nhiều đội tuyển, hiện nay Kuroki là đội trưởng của Team Liquid. Chỉ riêng với việc vô địch giải đấu, The International 2017 đã mang về cho Kuroki hơn 2 triệu đô la Mỹ. Kuro Takasumi là một tấm gương sáng cho tinh thần vượt lên mọi khó khăn của cộng đồng game thủ eSports. Anh bị khiếm khuyết ở chân từ khi còn nhỏ, nhưng điều đó là chưa đủ để ngăn anh lại trong sự nghiệp vĩ đại của mình. Nó lại trở thành lý do để anh ở nhà nhiều hơn và phát triển tài năng trong lĩnh vực eSports. Anh đã chơi Dota từ năm 2008 và tham gia nhiều đội tuyển mạnh trong giai đoạn đầu thập niên 2010. Đến thời của Dota 2 thì anh vẫn tiếp tục tỏa sáng và khẳng định tên tuổi của mình trên những đấu trường quốc tế.
Anh tham gia vào mọi giải Dota quốc tế kể từ buổi bình minh của tựa game huyền thoại này, từng bước trở thành tuyển thủ esports có thu nhập khủng nhất thế giới. Trong khi chúng ta vất vả kiếm vài chục triệu đồng một năm, thì trung bình một năm, tổng thu nhập của anh vào khoảng 600.000 đến 650.000 đô la, từ 14 đến 15 tỷ đồng. Tổng giá trị tài sản của Kuro tính đến thời điểm hiện tại là 4 triệu đô la Mỹ, tương đương 92 tỷ đồng. 1. Johan Sunstein and Zero Tail. Cuối cùng trên danh sách này là một game thủ trong làng Dota 2 tên Johan Sunstein and Zero Tail, mang quốc tịch Đan Mạch. Johan Sunstein đã chơi Dota 2 từ những ngày đầu nó được ra mắt. Anh chuyển qua tựa game này vào năm 2012 khi Heroes New World đi vào giai đoạn thoái trào. Sau này điều đó đã trở thành quyết định sáng suốt nhất của anh. Anh bắt đầu chuyển qua bộ môn Dota 2 với tư cách vừa là tuyển thủ, vừa là huấn luyện viên. Năm 2015, Johan thành lập OG và trở thành đội trưởng của đội tuyển này. OG chính là đội tuyển Dota 2 phá vỡ được lời nguyền TI sau 8 năm mà nó tồn tại. Là đội tuyển đầu tiên có được 2 chức vô địch TI, bản thân Johan cũng đã trở thành một huyền thoại sống khi là tuyển thủ duy nhất trên thế giới có được 2 chức vô địch TI. Trung bình một năm, Johan kiếm về cho mình 350.000 đến 400.000 đô la Mỹ, cao nhất là vào năm 2018 khi vô địch giải The International 2018 với số tiền thưởng xấp xỉ 2,2 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 50 tỷ đồng. Tổng thu nhập của anh chàng sinh năm 93 này rơi vào khoảng 3,8 triệu đô la Mỹ, hơn 87 tỷ đồng. Sau khi xem video, triệu phú nào làm cho bạn ấn tượng nhất? Các bạn có muốn vừa được thỏa mãn niềm đam mê game, vừa có thu nhập khủng hay không? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn với mọi người về hình thức kiếm tiền này nhé! Nếu thích nội dung này, hãy like, share video, cũng như đừng quên ủng hộ chúng tôi bằng cách đăng ký kênh Thế Giới Hôm Nay. Xin chào và hẹn gặp lại!